Hello anh em, thì như vậy là trong ngày Chủ nhật hôm nay đã diễn ra các trận đánh của vòng tứ kết, tức là vòng 8 đội mạnh nhất của giải đấu bá quyền. Thì là hôm nay thì mình sẽ làm clip về trận đánh giữa S40 và 2 của máy chủ 2, vì để cùng nhau xem cái cách mà S40 họ triển khai một trận đánh bá quyền nó như thế nào nhé, để mọi người có thể học hỏi cũng như là mọi người có thể xem cách triển khai của những cái clan top đầu trong cái giải đấu bá quyền, để mọi người từ đó mọi người có thể hoàn thiện cái lối chơi bá quyền của mình nhá. Chào các bạn, và mình là Việt Nam Warpath. Vâng, thì ngay từ khi bắt đầu trận đánh thì là cả hai bên giữa 2 và S40 đã va chạm nhau rất mạnh. Thì ở đây là mình tạo gọi cái hướng bên này là hướng phía trái góc nhìn của S40 nhé. Đây là cái hướng bên trái. Đấy. Thì là 40 đã bắt đầu triển khai rồi. Đây bên này đang va chạm rất là mạnh. Tất nhiên là tuy là máy chủ 2 là một trong những liên minh cũng gọi là thuộc dạng top ở chiến trường Epic 2, nhưng mà khi đối đầu với cả một con quái vật, tức là một cái ứng cử viên nặng ký cho cái chức vô địch của giải đấu bá quyền hôm nay là S40, thì tất nhiên là S40 sẽ được đánh giá cao hơn. Vâng, nhưng mà đấu không quân, nhưng mà đánh bom rất rất ghê của S40. Vâng, nhưng mà thế thôi, chứ cái chỗ này là hai cũng đang phòng thủ rất là tốt đấy. Vâng, một số bay lớn của S40 đã kéo lên đây rồi. Nên mình sẽ đi một vòng xung quanh bản đồ để xem cái thế trận bên này như nào nhá. À đây rồi, phía cánh bên phải thì như vậy đã máy chủ 2 đã bỏ cánh bên phải lên rồi, thì chắc là họ cũng xác định là rất là khó đánh lại S40 trên toàn bộ các mặt trận. S40 đã đẩy ra các cánh này. Đấy, đã phình những cái boss lớn lên kiếm hai bên cánh này. Đấy, đã phình này, cái máu hốp cánh bên phải này, Oracle các thứ ở lên cánh bên trái. Thì như mọi người cũng đã biết thì đánh bá quyền tức là đánh kiếm điểm, cho nên là ngoài cái việc đánh nhau giành lợi thế tại một điểm nữa thì cũng phải là giành lợi thế tại những cái điểm khác nữa. Cho nên là cái việc mà chia cánh, có chiến thuật chia cánh ra ngay từ đầu thì nó sẽ rất là tốt, thể hiện rất là kinh nghiệm. Ở cái chỗ này thì mình có thể thấy là mình cũng đã đi đánh bá quyền ở một số liên minh rồi trận, thì mình có thể xem là nhiều liên minh thì cũng có thể là có lợi thế hơn, nhưng mà họ cũng nó đang ham đánh nhau, họ chỉ dồn vào một cái cánh thôi, mà họ bỏ qua cái việc chiếm điểm ở các cung trình ở hai bên cánh. Thì như vậy là nó thành ra một cái về sau rất là khó, và thậm chí có những đội tuyển mà nó gọi là không có lợi thế vượt trội lắm, nó chỉ mạnh hơn một tí thôi, thì về sau vẫn bị các tỷ đối yếu hơn nó thắng. Nhưng mà tất nhiên là cái điều này không thật xảy ra ở một cái liên minh gọi là già dơ như S40 này. Còn chỗ này đánh chân kích rất là nhiều luôn, bom này. Tất nhiên là về cái lực lượng không quân của S40 thì hiện tại là top 1 top 2 rồi. Nếu mà nói trong cái giải đấu bá quyền này, nếu mà có gọi là thua một liên minh nào về không quân thì chắc là chỉ có thể là con quái vật GOTH của máy chủ 3, chứ còn các đối thủ khác thì để đánh lại được không quân của S40 thì khó lắm. Đấy, chỗ này là sau khi là một màn gọi là máy bay chiến đấu bay trước, bom oanh tạc, thì bắt đầu các AG Tanh, bộ binh và Katyusha đã lao lên rồi. Đấy là một cách phối hợp gọi là nó gọi như sách giáo khoa của các clan Epic ấy. Ban đầu cứ phải là máy bay chiến đấu, thì máy bay chiến đấu xong là bom xong là các cái AG Tanh, bộ binh và BM Katyusha là bắt đầu lao lên luôn đấy, bắt đầu phang nhau. Cũng rất là khen cho tinh thần chiến đấu của máy chủ 2 nhà mình, thấy đánh với cả con quái vật S40 mà máy chủ 2 cũng đánh rất là sòng phẳng, đánh cũng gọi rất là ghê.
Còn sau khi là chiếm hai bên cánh thì là bỏ hẳn cánh bên phải của S40 thì cái phần điểm số của S40 bắt đầu đè rồi. Với bom oanh tạc rất là nhiều luôn. Nhưng mà máy chủ hai phòng thủ cái phía bên này cũng rất là gắt nhỉ, không đùa đâu, nhìn thấy tôi với S40 mình nghĩ là khó mà công được cái chỗ này đấy. Bây giờ S40 sẽ chắc chắn là sẽ gọi là hút toàn bộ người của máy chủ hai ở đây và đẩy đẩy đấy, đẩy hết đi bên cánh rồi đấy, đã chiếm hết bên hai bên cánh đấy. Chỗ này là boss General. Ôi General đã tiến sát ở cái cánh bên trái rồi, sát nhà của hai này. Máy chủ hai đã đẩy cái chỗ này nó đủ chết rồi, phòng thủ được chỗ này cũng là giỏi lắm rồi đấy, còn hai bên cánh là ấy hết. Ôi thường máy bay ném bom của 40 toàn các cá voi. Trung tâm thì còn 2 phút 2 phút 30 giây, thì như vậy đây là cái thời điểm phù hợp để di chuyển vào trung tâm rồi đấy. Thì mình đoán là mình đoán chắc chắn là chiến trường sẽ chuyển vào trung tâm ngay thôi, tầm còn 2 phút là bắt đầu di chuyển đến trung tâm rồi. Rồi máy thứ hai đang tập trung rất là đông. Đây, mình cũng xin phép khai thác mỏ cái cho nó đủ 20k điểm nhé, vì mình là phóng viên nên chỉ vì lính. Rất là đông rồi. Còn gần 2 phút rồi. Đấy bắt đầu các rally quân đội của 40 đã đến rồi. Hai thì chắc là cũng đến thôi. Đây đang tập hợp một đống ở đấy rồi, chắc chắn là chiến trường nó chuyển vào trung tâm rồi. Đây mình mới nói này, ở cái map Hawaii nó cũng có một cái khu vực gọi là melee zone ấy, tức là không cho phép đặt căn cứ ở ngoài mà chỉ cho quân đội vào đánh nhau ấy. Nhưng mà nó làm cho tới, nó mà làm cả một cái vùng lớn như thế này, vùng lớn như trong cái trung tâm của bá quyền này. Chứ còn chỗ Hawaii melee zone đấy về sau một liên minh mà chiến thắng họ xây xung quanh hết thì cũng không có đánh nhau lần sau nữa. Nên nếu mà Lilith làm tới làm hẳn như cái chỗ trung tâm bá quyền này đánh cho nó sướng này. Vâng đấy, bắt đầu đấy. Đấy mọi người có thể thấy là ở trong các chiến dịch bá quyền thì ở các liên minh top đầu thì chắc chắn là cái meta hot nhất vẫn luôn là MBT, bộ binh và Katyusha BM đúng không? Còn bên trên là chắc buộc một quả ném bom rất khét luôn. Ui, bom phe xanh của S40 mạnh quá vì là ao trình về không quân. Ôi có cái boss nào có cả con tướng mới, con tướng bom máy bao ném bom mới ra, hình như là mắc luôn rồi, dã man. Chỗ này đấy. Tiện mình nói luôn là cái beta hot nhất bây giờ thì chắc chắn vẫn luôn là MBT, bộ binh Katyusha, bởi vì nó thứ nhất là nó có độ cơ động rất là cao, và cái thứ hai là nó di chuyển né bom mà còn đỡ. Chứ còn nói thật với các bạn như tầm này mà làm pháo binh ấy, tức là lấy con lựu pháo ấy, thì nó thật là bom không chạy được. Như thế này mà nó còn bom còn khó đỡ, đuổi bom 40 nó ao trình không quân luôn. Ôi, mất trung tâm lần 1, số điểm đang ngày càng đè nặng lên, chênh lệch ngày càng nhiều. Thật sự mà nói là hai cũng rất là khó, tuy là chiến đấu rất là quyết liệt đấy, nhưng mà tất nhiên là 40 vẫn đang quá mạnh. Cái chỗ bên này chưa chiếm hay là sao nhỉ? Có người ở đây, có người lên chiếm rồi. Q8 VKT đã lên đây, cũng là một con cá voi siêu to của 40. Đấy, bên này là Oracle với cả General tiến sát nhà chiếm luôn rồi, đánh hai bên cánh. S40 đúng là một con cáo già này. Đánh như thế này thực sự là khó thở. Người ta cầm chừng tại một điểm và sau đấy nó đẩy hết hai bên cánh, chiếm hết công trình luôn, ép từng tí một. Rồi, toàn là Katyusha với cả MBT thôi, với cả bộ binh. Đấy, mọi người thấy đây là hiện tại là cái meta hot nhất bây giờ. Rồi để xem từng này ủi cái nhà
tấn công cái nhà boss Monty bên chỗ S2. Ui máu tụt không phanh luôn. MBT toàn trọng, MBT bộ binh toàn trọng tài với cả Hùng Ca Bình Minh như thế này bắn, bắn như giấy luôn. Có 40 rất mạnh, vừa mạnh là còn vừa gọi là vừa áp đảo hoàn toàn, còn vừa khôn. Có quá khó cho hai luôn. Mấy chủ hai vào đến tứ kết là cũng là một cái rất là giỏi đó mọi người. Mấy chủ hai ở Epic 2 cũng thuộc dạng là vua chúa Epic 2. Để sơ qua số điểm của hai điểm các con chưa cập nhật, đánh nhau nãy giờ mà điểm nó ít quá chắc không cập nhật. Giờ ngay cái chỗ này thì ngay cả S40 cũng chỉ ping là chỉ phòng thủ thôi, chỗ đấy không thể nào mà tấn công được đâu. Rất là kinh nghiệm mà. Cứ việc chém hai bên cánh thì ép từ từ một chắc chắn là thẳng. Đây nha mọi người, đây S40 đang côn nhau rồi, chắc chắn đây sẽ là một pha tấn công rất là mẫu mực mà tất cả các liên minh được để học tập. Đây nha, hãy xem cách một liên minh top đầu của Epic triển khai tấn công rất bài bản luôn. Rồi máy bay tay chiến đấu lao vào này, máy bay ném bom lao vào này. Đấy mọi người thấy không? Rồi bắt đầu đấy. Cái này là họ có cái tính năng gọi ở trong game ấy, người ta phối hợp này. Đấy, bắt đầu đã bom vào, thấy chưa? Đấy. Phối hợp chuẩn chỉ luôn. Đấy bắt đầu máy bay ném bom ấy. Phối hợp rất bài bản và nhịp nhàng như đẩy xe hàng luôn. Đấy mọi người thấy chưa? Máy bay chiến đấu vào một lúc nó bắt đầu là xảo nó bom một cái, tiếp theo là chắc chắn rồi, các rally xe tăng Katyusha lao lên luôn. Đấy thấy chưa? Đấy bắt đầu ùa lên luôn, tấn công luôn. Nhịp nhàng như một sách giáo khoa luôn. Đấy mọi người xem chưa, tấn công mẫu mực chưa? Đấy mới gọi là Epic 1. Cáo già S40. Tất nhiên ở đây là cái câu chuyện là không quân của S40 là ao tình máy chủ 2, nhưng mà cái mình muốn nói ở đây là để mọi người có thể học tập cách mà họ set up một cái cuộc tấn công nó nhịp nhàng. Tất nhiên mà để mà nhịp nhàng như thế này thì các bạn phải sử dụng cái tính năng gọi điện của game ấy, hoặc là các bạn phải vào trong Discord này, có một cái room ở đấy thì phối hợp với nhịp nhàng nữa. Các bạn thấy chưa? Họ không cần ping luôn mà họ phối hợp nhịp nhàng. Đầu tiên là máy bay chiến đấu vào xong một càn quét xong và vừa làm tăng cơ, rồi sau là một loạt máy bay ném bom phi vào. Máy bay ném bom phi vào là cái đội hình địch nó đã rất là khó thở rồi. Tiếp theo là ập luôn một cái rally bộ binh Katyusha BM các thứ vào, thế là phang luôn. Ơi chỗ này một boss đến, cái chỗ này là giết kích bay, ai biết ngay cơ mà. Cái chỗ nhảy bay này mọi người này không cẩn thận bị kích bay ngay ở chỗ này, kích bay này. Đấy, nhưng mà kích bay nhưng mà gặp 40 cũng bất tỉnh đòn luôn, chạy đi thôi kệ. Gặp nhiều ông mà rối quả đấy lao vào đứng gần cái tầm bắn của căn cứ là hơi mệt đấy. Ở chỗ này mọi người biết gì. Đấy, thì chỗ này chắc là mình sẽ tua nhanh tốc độ lên bởi vì 40 đã thắng rồi. Đấy mọi người nhìn cái độ công phá nhà của Katyusha với cả bộ binh với cả MBT. 40 chiếm hết rồi. Còn chắc mỗi chỗ tên này đang đốt để chiếm luôn. Nhưng mà họ tấn công kiểu bài bản, cảm giác bài bản. Đội bên kia thì đánh, đội bên này mới cứ chiếm là chiếm, mỗi người làm một việc rất là nhịp nhàng luôn. Thực sự ở máy chủ 2 rất là khó thở, mặc dù là ở Epic 2 cũng là rất là mạnh.
Máy chủ 2 là một trong những cái liên minh mà mình rất là thích luôn, cái cách họ phối hợp. Mình cũng sắp tới cũng sẽ có một cái clip nói về cái cách tổ chức chiến đấu cũng như là cách đánh quân đội và cái meta AG hot nhất, mà mình lấy cái máy chủ 2 làm ví dụ luôn. Nhưng mà có những gặp con quái vật S40 rất là khó đánh. Máy chủ 2 cũng tấn trả rất là quyết liệt, nhưng mà thực sự là ao tình về không quân quá, ao tình về cách tổ chức và ao tình về số lượng cá voi lớn quá, khó đánh. Vâng, quán nơi Kazusa kiếm hết rồi. Ai ai đây nhỉ mọi người nhỉ? Idol Victory ấy. Mình vừa làm clip với cả review rất là chi tiết về sát thần Victory, mọi người có thể đón xem lại nhá. Vâng, Victory vẫn là một cái gì đấy. Thôi chỗ này thì còn mỗi chỗ này để kiếm nữa thôi. Nhưng mà thật sự mà nói là vẫn có một cái khoảng cách quá lớn. Thì thực sự là khi mình xem cái Liên minh 2 để đánh nhau ở Epic 2, thực sự là mình thấy họ đánh rất là bài bản luôn, rất là hay luôn. Mình vẫn rất ấn tượng và thực sự mà nói là mình rất là thích cái Liên minh máy chủ 2 này. Giống như việc thua ai chứ thua S40 là bình thường các bạn. Mình nghĩ là chắc là mình sẽ rất trông chờ cái trận nếu được cái trận chung kết giữa S40 và GOTH. Cái đấy mới gọi là một cái trận đánh gọi là phét mù. Thường rồi, chắc ở đây là có lẽ là chắc là cái lần chiến trung tâm, không phải là cuối cùng nhưng cũng gọi là kết thúc của cái trận bán đấu này. Thì S40 là lệch điểm khá là nhiều. S40 bây giờ chỉ cần chiếm trung tâm một lần nữa là mọi việc kết thúc. Ui, bộ binh này, toán trọng tài không? Bộ binh xanh lé, toán trọng tài nó bắn này. Đỡ làm sao được cả. Đi giấy luôn. Hai chắc là bỏ cuộc cái phần trung tâm này khó, quá khó. Rất là khen ngợi cái tinh thần chiến đấu của hai, nhưng mà khó quá luôn, gặp S40 khó quá. Cái quan trọng trong cái clip này là mọi người có thể nhớ này, mọi người hãy nhớ này, là khi mà đánh chiến đấu bá quyền ấy, là phải đánh ở hai bên cánh. Rất nhiều người đang bỏ qua cái phần hai bên cánh ấy. Cái lúc nào cũng thấy quân đội này cứ lên lao lên giết. Các bạn phải cắt cử người đi chiếm hai bên cánh, vừa kết hợp ở khu vực ở hai bên trung tâm và hai bên cánh, bởi vì bá quyền là chiếm điểm mà. Đây mọi người thấy S40 tuy là họ gọi là ao trình hẳn, họ vẫn đánh rất là ấy, rất là bài bản, không hề chủ quan luôn. Đánh cứ đẩy vào bên cái chỗ này thì cứ cầm chừng thôi, nói thẳng là chỗ này S40 không thể nào mà công được sang máy chủ 2 đâu. Họ cứ giữ ở đây và họ chiếm hai bên trước để họ ép điểm từng tí một. Đấy, mọi người phải học tập cái đấy. Đấy thì bản thân mình cũng đã trải qua những cái trận chiến mà mình có lợi thế hơn một chút, nhưng mà cuối cùng mình vẫn thua. Thế là mình nói thật luôn. Thế thì đến đây thì chắc là trận đấu cũng đã kết thúc rồi ấy. Xin chúc mừng S40 và đã vào lọt đến vòng bán kết, và hy vọng là S40 sẽ được vào trận chung kết. Nếu thấy clip này hay, hãy cho mình một like, một subscribe nhé. Còn nếu có ý kiến đóng góp thì hãy comment cho mình ở bên dưới nha. Và đừng quên nhấn chuông thông báo để đón chờ các video tiếp theo hay hơn của kênh Việt Nam Warpath nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.